chào mừng các bạn trở lại với kênh YouTube của tôi. Hương sông nước. Trong làn gió se lạnh, hương sông nước lan tỏa. Cánh đồng lúa xanh mướt thăm thẳm. Tiếng hò vang lên, mời gọi khách qua sông. Và người con gái vẫn đứng đợi bên bờ. Chiếc áo bà ba, dáng em dịu dàng. Dọc bến sông hiền hòa, em bước đi. Nhớ nhung kỷ niệm, dưới ánh trăng tỏa sáng lung linh. Tình yêu vẫn thắm đượm, không phai mờ. Bóng dáng em lặng lẽ, trong làn sương khói sớm. Khoảnh khắc hạnh phúc, giữa chốn thênh thang. Nước mắt ngọt ngào, lấp lánh dưới ánh trăng. Hương sông nước ấy, vẫn mãi vương vấn. Tình yêu năm tháng, lòng trung thành chân thật. Dù bao gian nan, vẫn không phai mờ. Quê hương dấu yêu, mãi mãi trong lòng. Hương sông nước Việt, hồn ta xao xuyến. Trong nhịp đời vội vã, hãy nhớ về bên kia sông. Nơi hạnh phúc đông đầy, và ký ức muôn thuở. Bài ca tình yêu này, không chỉ là của quê hương, mà còn là của những trái tim đang trăn trở. Đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác.